giờ nó sẽ nói lại tiếp nhau. Đầu tiên là Nam Anh đi tới đây xong rồi quay lại từ đây hả? không, để tao nói lại cái script á. Tao nghĩ như này, thằng Nam Anh với tao đi từ đây, xong rồi thằng Nát với thằng Mim bước ra, xong rồi kiểu đáp với nhau, xong rồi hỏi cái vụ mà cái gì đi tập bóng rổ, xong rồi tụi mình đứng đây kêu là cái gì Set chứ không có là ui thôi đi đưa ra thôi con ơi mẹ mẹ wow wow xong rồi tới cái đó nghe thêm tiếng lần nữa, cái xong rồi tao nói tụi bay là nghe cái tiếng đó, xong rồi tao bắt đầu sợ và nói là không muốn vô. Ủa tuần qua khúc đó rồi Là nói lại á, xong rồi thằng Min nó sẽ quay tao kêu là convince tao là vô, xong rồi cái lúc mà thằng Nát ra mở cái cổng thì thằng này xin cái đèn pin của tao, lúc thằng này đang mở cổng thì xong rồi ba tụi mình đứng nói chuyện, thằng này mở cổng xong đi vô, xong rồi kiểu nghe tiếng xong rồi thằng này bị giật lên không giật. Can you open it bro? Nah, I win. What? You really delaying on time to eat, man. Bro, I don't feel this is safe, bro. Like, I don't think this. Man, what's wrong with y'all, man? What's wrong with you? Stupid. Look at this guy. Are you shaking it out, Nathan? Yeah. So this occasion. Okay. And my phone ran out of battery. Oh. All right, watch out.